Rồi các bạn mở bài nghe nha. ABC, TCF. Copyright Clé internationale 2014. Compréhension orale. Question 1. Écoutez les 4 propositions. Choisissez celle qui correspond à l'image. A. Assieds-toi. B. Monte vite. C. Prends ce train. D. Reste debout. Rồi đáp án gì nhỉ? Ừ. À, đúng rồi. Assieds-toi. Mời ngồi. Ok, câu tiếp theo. Question 2. Écoutez les 4 propositions. Choisissez celle qui correspond à l'image. A. Apporte-moi le menu rapidement, s'il te plaît. B. Je vais prendre 1 kilo de tomates bien mûres. C. Ma femme va prendre une tarte aux fruits. D. Mon frère voudrait un gâteau au chocolat. Đáp án mấy nhỉ? Ừ. C, đúng rồi, chính xác. Đáp án C nhé. Tiếp theo. Question 3. Question 3. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Et qu'est-ce que tu fais dans la vie en plus de la musique? A. J'ai beaucoup d'amis. B. Je pars en voyage. C. Je suis informaticienne. D. Je viens du Sénégal. Đáp án. A, B hay C nhỉ? À, D nữa. Các bạn nghe lại nhé. Question 3. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Et qu'est-ce que tu fais dans la vie en plus de la musique? A. J'ai beaucoup d'amis. B. Je pars en voyage. C. Je suis informaticienne. D. Je viens du Sénégal. Nào, các bạn có nghe được câu hỏi của người đàn ông không? Alo, các bạn chọn đáp án nào nào? Đây mới là chỉ là A1 thôi. Hỏi là làm cái gì? Đúng rồi, làm cái gì? En plus de la musique nghĩa là en plus de nghĩa là gì nhỉ? Thôi. En plus de có nghĩa là ngoài. Mình có là qu'est-ce que tu fais en plus de la musique? Bạn làm gì ngoài công việc liên quan đến âm nhạc? Thì ở đây sẽ là đáp án. Ừ. Đáp án C nhé. Je suis informaticienne. Ok? C. Tiếp. Question 4. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse.
Je joue de la guitare. Et toi, tu joues d'un instrument? Oui, j'aime la musique. B. Oui, j'écoute la radio. C. Oui, je joue du piano. D. Oui, je suis au concert. Nào, đáp án nào nhỉ? Tôi chung nghe lại nhé. Ok, nghe lại nhé. Question 4. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Je joue de la guitare. Et toi, tu joues d'un instrument? Oui, j'aime la musique. B. Oui, j'écoute la radio. C. Oui, je joue du piano. D. Oui, je suis au concert. C ạ. C. Đúng rồi, chính xác. Các bạn nghe được gì? Tôi chơi guitar. Bạn, Ừ, ừ, bạn chơi gì? đúng rồi. Ok. Rồi, tiếp. Question 5. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Bonjour, c'est l'assistante du docteur Weber. Je vous appelle pour vous informer que votre rendez-vous avec le docteur est bien le 16 mai à 16h45. Je vous souhaite une bonne journée. Pourquoi l'assistante du docteur appelle? A. Pour annuler un rendez-vous. B. Pour changer un rendez-vous. C. Pour confirmer un rendez-vous. D. Pour prendre un rendez-vous. Ủa? A, B, C, D. Tôi chung nghe lại nhé. Ok. Question 5. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Bonjour, c'est l'assistante du docteur Weber. Je vous appelle pour vous informer que votre rendez-vous avec le docteur est bien le 16 mai à 16h45. Je vous souhaite une bonne journée. Pourquoi l'assistante du docteur appelle? A. Pour annuler un rendez-vous. B. Pour changer un rendez-vous. C. Pour confirmer un rendez-vous. D. Pour prendre un rendez-vous. Nào. Các bạn vẫn chưa nghe được à? Nào, bây giờ mình vừa nghe vừa dừng lại nhé. Question 5. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Bonjour, c'est l'assistante du docteur Weber. Bonjour, c'est l'assistante du docteur Weber. Là trợ lý của bác sĩ Weber. Je vous appelle pour vous informer que votre rendez-vous avec le docteur est bien le 16 mai à 16h45. Ok. Je vous appelle pour vous informer. Vậy thì chúng ta có ở đây là thông tin, đưa thông tin là có cuộc hẹn gặp với bác sĩ vào lúc nào. Je vous souhaite une bonne journée. Ok, je vous souhaite une bonne journée. Tôi chúc bạn có một ngày lành. Pourquoi l'assistante du docteur appelle? A. Câu hỏi là pourquoi, tức là tại sao lại gọi. Pour annuler un rendez-vous. Đáp án A là gì nhỉ? Pour Et un rendez-vous. A. Pour annuler un rendez-vous. gì nhỉ? Annulé. Đúng rồi, annuler có nghĩa là để hủy
một cuộc hẹn B. gặp. Pour changer un rendez-vous. B là changer, đúng rồi, changer nghĩa là thay đổi, đúng rồi, thay đổi. C. Pour confirmer un rendez-vous. Pour confirmer, đúng rồi, confirmer là xác nhận một cuộc hẹn. D. Pour prendre un rendez-vous. Và cuối Question cùng 5. pour prendre un rendez-vous tức là để lên lịch hẹn. Vậy thì đây sẽ là đáp án gì? confirmer, Đúng rồi, là đáp án C. Ok. Tiếp theo, Question 6. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Les passagers du vol Air France 438 à destination de Tokyo doivent se présenter porte 12 pour embarquement immédiat. Je répète, les passagers du vol Air France 438 à destination de Tokyo doivent se présenter porte 12 pour embarquement immédiat. À quelle porte les passagers doivent-ils se présenter? A. Porte 2. B. Porte 11. C. Porte 12. D. Porte 16. là đáp án mấy nhỉ? đáp án C, Đúng rồi, 12. chính xác. 12. Porte 12. Ok, tiếp tục. Question 7. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Bonjour, monsieur le directeur, c'est Nadia. Je suis malade aujourd'hui, je ne peux pas venir travailler. Je vais prendre rendez-vous chez le docteur. Je suis désolée. Qui Nadia appelle-t-elle? Rồi, sang câu số 7 rồi. Là có đáp án rồi. Đọc câu hỏi nhá. Ở đây là Nadia gọi cho ai nhỉ? Victor, Son responsable. Son responsable. Đúng rồi. Ở đây mình sẽ có đáp án D nhé. D. Son responsable. Responsable ở đây nghĩa là gì nhỉ? Trưởng phòng. Hử? Trưởng phòng. Trưởng phòng. Đúng không? Responsable nghĩa là gì? Các bạn nghe lại nội dung một lần nữa rồi đoán lại. Question 7. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Bonjour, monsieur le directeur, c'est Nadia. Je suis malade aujourd'hui, je ne peux pas venir travailler. Je vais prendre rendez-vous chez le docteur. Je suis désolée. Qui Nadia appelle-t-elle? Được chưa? Monsieur Directeur. Tức là lên giám đốc luôn á. Chứ không phải trưởng phòng đâu. Ok. Hoặc là mình có thể hiểu là đơn giản chỉ là người phụ trách thôi. Responsable là người phụ trách. Được. Rồi tiếp vào số 8 nào. Question 8. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Flash météo. Le temps aujourd'hui lundi est beau avec quelques nuages. Il fait 12 degrés. Demain, il va faire plus chaud. Nous allons avoir 18 degrés, mais beaucoup de pluie. Mercredi, il va faire très chaud avec un magnifique soleil. Quel temps va-t-il faire demain?
Nào, các bạn nào. Đây ảnh nó hơi không được rõ lắm. Các bạn nghe lại này. Question 8. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Flash météo. Le temps aujourd'hui lundi est beau avec quelques nuages. Il fait 12 degrés. Demain, il va faire plus chaud. Nous allons avoir 18 degrés, mais beaucoup de pluie. Mercredi, il va faire très chaud avec un magnifique soleil. Quel temps va-t-il faire demain? Nào, thời tiết ngày mai là gì? Đáp án B. B. Các bạn đều chọn B hết đúng không? Đúng không? Ở đây chúng ta nghe được gì nhỉ? Cái Soleil Nuage. Đúng rồi, Soleil Nuage. Bắt đầu. Đúng chưa? Soleil Nuage đúng không? Nhưng mà nuage ấy, nó là thời tiết aujourd'hui là hôm nay. Còn demain nóng hơn, plus chaud. Nhưng mà có rất nhiều gì nhỉ? Beaucoup de beaucoup de pluie. Ok, beaucoup de pluie. Cho nên ở đây đáp án nó phải là đáp án D, không phải là B. B thì là thời tiết hôm nay cơ. Ok, các bạn đang bị đánh lừa ở phần này này. Tiếp câu số 9 nào. Question 9. Écoutez le document sonore et la question. Choisissez la bonne réponse. Hôtel de la Montagne, bonjour. Bonjour monsieur, je voudrais savoir combien coûtent les chambres. Nous avons des chambres à 80 € et des chambres très grandes à 110 €. Il est possible de réserver une nuit pour le 25 mai prochain? Oui, il me reste une chambre à 80 € de disponible. La femme appelle cet hôtel pour avoir des informations sur... Nào, các bạn chọn đáp án nào? C. Không, C. Ừ? Phí, C. C là prix. Ok, très bien, rất tốt, đúng rồi đấy. Là prix. Cô ấy gọi cho nhân viên là để hỏi về giá thuê khách sạn. Ok. Số 10 nào. Các bạn đọc qua một chút. Question 10. Écoutez le document sonore et la question. Choisissez la bonne réponse. Vous êtes étudiant en France? Vous voulez gagner un peu d'argent? Vous cherchez un travail pendant les vacances des mois de juillet et d'août? Venez rencontrer des chefs d'entreprise au Forum pour les jeunes, qui a lieu du 23 au 25 mai à l'Université de Nantes. Que propose le Forum pour les jeunes? Đáp án nào nhỉ? Đáp án B. Đúng rồi, chính xác. Đáp án B. Les emplois d'été pour les enfants. Công việc làm mùa hè cho sinh viên. Chính là công việc làm thêm đấy. Ok. Câu số 11 và 12 này. Các bạn sẽ phải trả lời cả hai câu hỏi này trong cùng một đoạn hội thoại. Một cái audio. Các bạn đọc qua nhé.
Đọc mình nghe nhé. Questions 11 et 12. Écoutez le document sonore et les questions. Choisissez la bonne réponse. Comment vas-tu, Céline? Ah, bonjour Thomas. Ça va? Je pars demain pour 3 jours et je n'ai pas fait les valises. Ah bon? Et tu vas où? En Égypte avec les enfants. On rend visite à ma cousine. C'est génial! Et Patrick? Il doit rester au bureau. Question 11. Avec qui Céline part-elle en Égypte? Question 12. Que va faire Patrick? Nào, câu 11. Đáp án này. Không nghe được không? Các bạn nghe được không? Mình nghe lại nhé. Questions 11 et 12. Écoutez le document sonore et les questions. Choisissez la bonne réponse. Comment vas-tu, Céline? Ah, bonjour Thomas. Ça va? Je pars demain pour 3 jours et je n'ai pas fait les valises. Ah bon? Et tu vas où? En Égypte avec les enfants. On rend visite à ma cousine. C'est génial! Et Patrick? Il doit rester au bureau. Question 11. Avec qui Céline part-elle en Égypte? Question 12. Que va faire Patrick? Nào, câu 11. Câu 11 câu hỏi là gì nhỉ? Ai sẽ đến Ai Cập cùng Celine? Celine đi Ai Cập cùng với ai? Đúng rồi. Vậy thì ở đây mình chọn đáp án nào? B. C. B. Avec Patrick. B. Ok. Avec ses enfants. Câu 12. Câu 12 câu hỏi là gì nhỉ? Các bạn nghe lại. Questions 11 et 12. Écoutez le document sonore et les questions. Choisissez la bonne réponse. Comment vas-tu, Céline? Ah, bonjour Thomas. Ça va? Je pars demain pour 3 jours et je n'ai pas fait les valises. Ah bon? Et tu vas où? En Égypte avec les enfants. On rend visite à ma cousine. C'est génial! Et Patrick? Il doit rester au bureau. Question 11. Avec qui Céline part-elle en Égypte? Question 12. Que va faire Patrick? Ok, câu 12 đó. Câu hỏi là gì nhỉ? Các bạn vẫn chưa nghe được à? Thế các bạn có chọn được đáp án không? Các bạn chọn thử xem. Đây là phần trắc nghiệm mà. Khi mình chọn bừa cũng có thể có khả năng đúng đấy. Câu hỏi của câu 12 là que va faire Patrick. Patrick sẽ làm gì? Vậy thì ở đây các bạn nghe thì Patrick có đi cùng với Celine không hay là anh ấy làm gì? Quay lại văn phòng thì phải. Đúng rồi, quay lại văn phòng. Vậy thì ở đây nó sẽ là B. B. Đúng rồi, không phải quay lại mà là il va au bureau, là đi làm đấy. Nhưng mà đúng rồi, B nhá. Tiếp nào. Câu 13. Mình sẽ nghe nốt câu 13 nhé. Các bạn quan sát hình một tí.
Nghe này. Question 13. Écoutez le document sonore et la question. Choisissez la bonne réponse. Tu as passé une bonne journée? Oui, merci. C'était super, mais je suis contente de rentrer à la maison. On a beaucoup marché et je suis fatiguée. On prend le bus? Comment la femme veut-elle se déplacer? Rất ngắn. Đây mình sẽ chọn đáp án. Rồi, nghe lại nhé. Question 13. Écoutez le document sonore et la question. Choisissez la bonne réponse. Tu as passé une bonne journée? Oui, merci. C'était super, mais je suis contente de rentrer à la maison. On a beaucoup marché et je suis fatiguée. On prend le bus? Comment la femme veut-elle se déplacer? Nào, câu hỏi đây là gì? Các bạn nghe đến những phương tiện nào đã xuất hiện khi một người phụ nữ ấy nói? À, marcher, Marcher là đi bộ. đi bộ và cuối Bus. cùng chúng ta có bus, đúng rồi. Vậy thì trong hai phương tiện này cái nào mà đáp án đúng? Thì để chọn được đáp án đúng các bạn phải nghe được câu hỏi xem mà nó chia thì nào. Tại vì marcher là đã đi bộ, còn bus là muốn đi xe buýt. Vậy thì câu hỏi nó chia hiện tại hay là quá khứ? Thì chúng ta sẽ tìm được đáp án hiện tại, quá khứ hay tương lai. Nếu hiện tại hoặc tương lai thì sẽ là bus, còn quá khứ thì sẽ là marcher. Ở đây các bạn chọn đáp án nào? Đáp án marcher. Marcher, ok. Nghe lại một lần nữa nhé. Nghe lại phần câu hỏi. Fatiguée. On prend le bus? Comment la femme veut-elle se déplacer? Nào, người ta chia thì gì đấy? Comment la femme Placer, déplacer. ok. Comment la femme veut-elle se déplacer? Ok. Di chuyển nó không có mỗi déplacer đâu. Déplacer là di chuyển cái gì? Còn bản thân mình tự di chuyển phải là se déplacer, động từ phản thân nhé. Và câu hỏi đó là comment veut-elle se déplacer? Cô ấy muốn di chuyển bằng phương tiện nào, bằng cách nào? Ok. Vậy thì đã là mong muốn. Ở đây nó còn chia hiện tại nữa thì chỉ có thể là bus thôi. Để marcher đã đi rồi. Và cô ấy bảo là on a beaucoup on a beaucoup marché et très fatigué. Vậy thì không thể nào là cô ấy muốn được, là do cô ấy phải đi bộ quá nhiều, cô ấy quá mệt rồi cho nên cô ấy mới muốn đi xe buýt. Ok, cho nên đây đáp án sẽ là B. Chưa? Đó, thì các bạn sẽ thấy đây chỉ trình độ A2 thôi. Những câu tiếp theo sẽ là B1 thì mình sẽ cần phải chữa kỹ hơn. Nên buổi sau mình sẽ tiếp tục nhé. Còn hiện tại thì trong buổi hôm nay mình sẽ nghỉ sớm một chút. Vì là hôm nay cô quên không mang sạc máy tính thì nó lại sắp hết pin mất rồi. Sợ là đang dạy thì lại dập mất. Cô đã nhận được bài của hai bạn rồi. Thì ngày mai hoặc là nói chung là trước buổi học hôm sau sẽ xem qua và chữa qua. Xem là mình đang vướng mắc ở phần ngữ pháp là nhiều nhất. Ok. Phần ngữ pháp trong sách này thì nó sẽ khá là dễ, không quá khó. Thì cô nghĩ là các bạn sẽ làm tốt phần này. Đọc hiểu thì tùy bài thôi. Phần đầu thì rất ngắn, phần sau cũng hơi ngắn chút. Ok. Rồi hôm nay mình nghỉ sớm một tí nhé. Au revoir, bonne nuit, bon week-end. Merci, au revoir. Au revoir, Bon weekend. bon week-end.